Đã 2025 rồi mà các bạn vẫn chưa biết cách làm sao để có thể tạo được những con AI agent như thế này thì nhớ xem hết video này để mình có thể hướng dẫn cho các bạn cách chi tiết tạo ra những con AI agent để phục vụ cho công việc và đời sống nhé. Mình đã sử dụng N8N để tạo ra được một con chatbot kết hợp với cả AI agent, xử lý cho mình rất là nhiều tác vụ khác nhau và mình đặt tên cho nó gọi là phòng ban AI. Đó, thông tin sẽ nhận theo yêu cầu trên Telegram rồi gửi đến trưởng phòng. Trưởng phòng sẽ là người tìm ra những cái nhân viên nào phù hợp, đó, nhân viên nào phù hợp rồi chia cho họ những cái công việc mà họ cần. Ví dụ như kiểu là email agent thì đây sẽ là một con agent chuyên xử lý email, hoặc là như kiểu là contact agent sẽ là một cái con agent sẽ chuyên xử lý những cái nhiệm vụ liên quan về thông tin khách hàng hoặc là thông tin đối tác và thông tin liên hệ của mình chẳng hạn. Hoặc là calendar agent, nó sẽ là một cái con nhân viên thì có thể là giúp mình quản lý được lịch trình này, thêm lịch trình hoặc là kiểm tra lịch trình. Đó. Hơn nữa là trong trong cái phòng ban này thì nó sẽ còn những cái tác vụ khác như kiểu là team marketing để có thể tạo hình ảnh này, hoặc là team này sẽ là một team có thể là lấy nội dung từ video TikTok, hoặc là có thể là tóm tắt một video YouTube để có thể là hỗ trợ cho công việc của mình, hoặc đơn giản hơn là một cái con agent có thể là tính toán. Đó, hoặc đơn giản hơn nữa là như kiểu là mình muốn cái phòng ban của mình có thể tìm kiếm một vài cái thông tin gì đấy thì nó vẫn sẽ có thể hoàn toàn làm được. Ok, chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu vào test nhá. Trước khi vào cái phần hướng dẫn chi tiết thì mình cũng muốn giới thiệu với các bạn về một cái khóa học có tên là N8N Automation 101. Thì đây nó sẽ là một khóa học giúp các bạn có thể làm chủ tự động hóa, xây dựng những cái hệ thống làm việc 24/7 mà lại không cần phải biết code. Trong khóa học này thì các bạn sẽ có một cái lộ trình học hành dễ dàng để có thể nắm bắt được về N8N này. Về các bạn có thể là tích hợp được những cái API dịch vụ bên ngoài với cái chi phí rẻ hơn và được hướng dẫn hoàn toàn bởi MCBAI. Ngoài ra thì các bạn sẽ còn được xem qua những cái dự án thực chiến mà mình đã làm qua, bao gồm đây là hơn 16 dự án thực chiến để các bạn có thể xem qua. Và tất nhiên là toàn bộ những cái dự án thực chiến ở trong khóa học này là hơn 18 những cái workflow khác nhau và sẽ được dành tặng cho các bạn sau khi các bạn hoàn thành xong khóa học. Đó. Và ngoài ra các bạn sẽ còn được nhận một cái ưu đãi cực kỳ hấp dẫn như kiểu là tham gia vào trong cái server N8N của AI Automation Club Plus. Đó, các bạn sẽ dùng miễn phí trong vòng 1 năm để trải nghiệm N8N và phục vụ cho cái nhu cầu công việc cũng như là đời sống của mình. Ngoài ra thì sẽ còn rất là nhiều những cái ưu đãi khác như kiểu là ưu đãi giảm giá 30% khi tham gia AI Automation Club Year, hoặc là sắp tới là mình sẽ có khóa học có tên là AI Vibe Coding 101 thì các bạn cũng sẽ được nhận một cái mã giảm giá giá trị là 30% sau khi đăng ký khóa học đó. Và nếu các bạn muốn học về tự động hóa ngày hôm nay thì đừng bỏ lỡ khóa học này nhá. Ok, thì đầu tiên chúng ta sẽ test cái tính năng của con email agent trước nhá. Bây giờ này là mình sẽ yêu cầu nó là cho tôi 5 email gần nhất. Đó, rất là đơn giản một cái câu nói này thôi. Thì bây giờ ở đây là nó sẽ đến phần execution này. Phần execution này và nó sẽ chạy. Thì thường trung bình ấy, tầm mỗi một tác vụ nó sẽ làm đâu đấy tầm khoảng độ từ 15 giây cho đến 1 phút tùy theo cái yêu cầu của mình. Lâu nhất nó sẽ là cái phần tạo ảnh. Đó. Ok. Thì ở đây này là bây giờ là 10 giờ 44 đúng không ạ? Thì sẽ tầm khoảng độ 1 phút thôi. Mình nghĩ là cũng chưa đến 1 phút đâu, khoảng độ 35-40 giây. Hoặc là chậm nhất là sẽ là 50 giây thì nó sẽ hoàn thành cho chúng ta. Đấy. Thì bây giờ nó sẽ lấy cho mình tất cả những cái thông tin. Đầu tiên nó sẽ đẩy về trưởng phòng. Đẩy về trưởng phòng ở đây xong này. Đấy, nó sẽ đẩy con AI agent này, email agent này này. Đó. Đợi một xíu. Rồi 44, 40 rồi. Thường phần đọc email nó sẽ khá lâu, tại vì nó sẽ tổng hợp cho mình những cái email được gửi đến. Sau đấy là nó mới trả về cho mình cái nội dung, sẽ lọc nội dung và trả về cho mình. Rồi, thì đây là một vài những cái thông báo này. Đó, được chưa? Một vài những cái thông báo mà mình muốn ở đây. Thì đây là 5 cái email gần nhất của mình và bây giờ mình sẽ muốn test nhá. Thì mình sẽ tắt cái đi cho các nhìn này cho nhanh. Được chưa? Mình sẽ ấn vào phần execute workflow này. Rồi, bây giờ đây mình muốn là gửi tin nhắn cho Hào, edit video nhanh nhé em chẳng hạn. Đấy. Thì bây giờ này, đầu tiên nó sẽ nhận thông tin này, nó sẽ gửi đến trưởng phòng. Trưởng phòng sẽ đến cái phần contact agent. Rồi từ contact agent thì trưởng phòng sẽ bắt đầu là nhắn tin email agent này. Đó. Hầu hết ấy là nó sẽ đến cái phần contact của mình trước. Thì trong cái phần contact này là mình sẽ lưu sẵn một số những cái thông tin của những cái người mà mình hay nói chuyện hoặc hay tương tác, hoặc là khách hàng của mình chẳng hạn. Đấy. Đợi cho Hào bạn có nốt chỗ gì thêm không này. Đó, thì bây giờ mình sẽ vào email của mình kiểm tra nhá. Mình sẽ vào email của mình kiểm tra. Rồi. Thì như ở đây này. Đó.
Xin chào Hào, em vui lòng edit nhanh nhé em. Đấy, thì rất là đơn giản, nó như này thôi. Và cái mail nhìn khá là ok. Đấy, được chưa? Thì đấy nó là cái tính năng. Thì đấy nó là cái tính năng của cái email agent cũng như là contact. Bây giờ mình muốn một cái khác đi. Lên lịch call với Hào lúc 15 giờ chiều mai, họp về dự án boost kênh MCBI. Rồi tiếp tục là nó sẽ lại vào đây này. Đấy, lên lịch là đầu tiên sẽ lấy thông tin này. Lấy thông tin thì trong cái database này nó có thông tin của Hào rồi. Đấy, bạn editor của mình. Đấy, rồi sẽ đến phần calendar này, agent này. Rồi ok, thì bây giờ mình sẽ vào calendar nhá. Mình sẽ vào calendar. Thì trong calendar, trong cái lịch này của mình, nó sẽ có cái thông tin ngày mai này. Đấy, 3 giờ để họp với boost kênh này, mời email, nó gửi cho bên kia luôn, nó gửi cho bên đối tác luôn, rất là tiện lợi. Bây giờ ví dụ mà mình muốn xóa cái lịch hẹn ngày mai đi, tại vì ngày mai mình bận thì chẳng hạn, thì mình sẽ bắt đầu nhắn tin là cancel tất cả lịch ngày mai đi và liên hệ lại với Hào, hẹn hôm khác sẽ call và sẽ báo lại trước một ngày khi sắp xếp được công việc. Đấy, rồi tôi sẽ nhắn đến đây này, execute workflow nhá. Ok, vẫn kiểm tra lịch ở đây vẫn có này, lịch ở đây vẫn có nhá. Rồi ok, thì nó vẫn làm rất là nhiều tác vụ. Đầu tiên là contact agent này, calendar agent này. Rồi nó sẽ đến, tiếp theo sẽ đến email agent này. Đó, nó làm được nhiều tác vụ cùng lúc luôn. Đấy. Ok. Rồi, đã gửi toàn bộ lịch ngày mai nữa, thì là sẽ kiểm tra phần lịch nhá, không còn nữa rồi này. Tiếp theo là phần gửi email, thì bạn cũng đã gửi này, reload lại đi. Ok, xin lỗi này, vì thay đổi lịch này, ngày mai anh bận nên không thể cô như hẹn này. Anh sẽ nói một trước một ngày sẽ lại dự án boost kênh MCBI này nha. Nó còn biết được là về cái cuộc họp về dự án luôn. Được chưa? Nghe nó còn lấy cái thông tin ở trong cái calendar luôn cho mình, rất là hay đúng không ạ? Đấy, mong thông cảm, cảm ơn đã quan sát thời gian, rất là ok, nghe rất thoải mái, vẫn có thêm trân trọng MCBI ở dưới này, nhìn rất là chuyên nghiệp, rất là ổn. Đấy, ok, tiếp theo là mình sẽ thử thêm một cái tác vụ khác. Ví dụ bây giờ mình muốn là nó lấy cho mình một cái video đi. Bây giờ là mình sẽ có thể là mình sẽ lấy một cái video trên YouTube chẳng hạn. Ok, thì mình sẽ lấy từ cái video này đi. Thì đây nó là một tạo ảnh video quảng cáo, được chưa? Tạo ảnh và video quảng cáo. Đây mình sẽ ấn vào phần enter ở đây này. Rồi bây giờ mình sẽ vào trong này. Đấy, thì nó sẽ từ trưởng phòng nó sẽ đi đến cái phần là YouTube tóm tắt. Đấy, và phần YouTube tóm tắt này nó sẽ lấy cho mình cái nội dung của cái video YouTube này, và nó sẽ gọi là tóm tắt cho mình cái nội dung video để mình có thể biết được. Xin lỗi này, nó do gặp lỗi hệ thống. Đấy, nghĩa là khi mà nó lỗi thì nó cũng sẽ báo lỗi cho mình chứ không phải nó sẽ dừng lại. Rồi mình sẽ cùng nhau kiểm tra. Tại vì là cái tài khoản nó bị lấy sai tài khoản. Rồi ok, thì mình sẽ lấy tài khoản. Cái này là không để ý. Rồi ok, save. Ok, thì bây giờ mình sẽ chạy lại nhé. Tại vì vừa nãy nó bị lỗi là quên không thay cái API. Rồi bây giờ sẽ tiếp tục vào này. Thì nhưng mà ít nhất đấy, vừa nãy là mình cũng biết được là nó hoạt động rất là trơn tru đúng không ạ? Trưởng phòng là đưa việc rất là tốt, biết nhìn người, nên là biết là ai sẽ làm những cái việc gì và sẽ phục vụ cho cái công việc nào. Đấy, rất chi là ok luôn. Đây sẽ gửi cho mình thông tin tóm tắt video này. Video giới thiệu quy trình tự động hóa sử dụng AI và nền tảng NN để tạo hình ảnh, video quảng cáo chỉ từ mỗi ảnh và caption gửi qua Telegram, chỉ mất khoảng 5 phút. Hệ thống tự tạo ra quảng cáo bắt mắt và video animation phục vụ cho kinh doanh, nhà hàng, agency marketing. Quy trình xây dựng trên nền tảng NN kết hợp với AI như GPT-1, các công cụ tạo video fast frame này. Người dùng gửi ảnh vào bot Telegram, hệ thống chuyên đối phân tích sản phẩm.
Đó, thì đây nó là một cái gọi là một cái hệ thống mà mình xây lên để mình có thể là tìm hiểu nhanh về những cái video ở trên YouTube để có thể học nhanh hơn. Nghe mình chỉ cần ném cái link của mình vào thôi, nó sẽ tự động làm cho mình ra những cái tác vụ như này cách rất là nhanh chóng. Đấy. Ok, thì bây giờ mình sẽ lấy một cái video TikTok này của mình đi. Đấy, mình sẽ lấy video này. Đây là một cái video mà mình tạo cái phần avatar này hoàn toàn bằng AI. Nếu các bạn muốn có thể là làm sao để tạo một cách hoàn toàn tự động kết hợp với cả giọng nói cũng bằng AI luôn, nhưng mà clone giọng của mình, thì các bạn có thể xem qua cái video này này. Đấy, xem cái video này thì mình sẽ làm cái video sẵn cho các bạn để các bạn có thể xem qua. Ok, thì bây giờ là mình sẽ vào đây này, mình test nhá. Rồi mình sẽ cho vào đây, mình paste vào, mình sẽ chạy, đúng không ạ? Và trưởng phòng nó sẽ lại chỉ định nhân viên. Và ok, nó đã vào đúng nhân viên rồi, ở phần TikTok transcript. Đó. Sau khi nó lấy được nội dung xong, nó sẽ gửi cho mình phản hồi về Telegram như những cái lần khác. Thì khác với cả bên YouTube, YouTube là mình sẽ làm ra một cái video rồi nó sẽ tóm tắt cái nội dung của cái video đấy. Còn đây là nó sẽ lấy nguyên cho mình phần transcript của video TikTok để phục vụ cho cái công việc của mình. Ok. Này, rồi. Gửi lại đây này. Cái phần transcript này nó sẽ mất thời gian lâu hơn một xíu vì cái quy trình của nó cũng có nhiều cái phần nó sẽ gọi là lằng nhằng hơn một xíu. Rồi, nó lấy thông tin rồi này. Đấy, toàn bộ nội dung rồi này. Đấy. Ok. Ra đây. Được chưa? Đây sẽ là toàn bộ cái nội dung của cái video này của mình. Đấy. Tiếp theo đây thì mình sẽ tạo ra một cái hình ảnh dựa trên AI agent này nhá. Ok, thì bây giờ là mình sẽ gửi cái prompt vào đây này. Đây này, rồi mình test cho các bạn xem nhá. Đó. Rồi, ok. Thì nó sẽ bắt đầu là tạo cho mình create image agent này vào. Được chưa? Create image agent này. Mình sẽ khi mà nó xong nhá, ở đây là nó sẽ có cho mình một cái hình ảnh. Thì thường thường là cái thời gian tạo ảnh này nó sẽ đến cái đoạn khoảng đâu đấy khoảng độ hơn 1 phút, tại vì thời gian tạo ảnh nó khá là lâu. Khoảng độ hơn 1 phút nó sẽ tạo xong cho mình một hình ảnh. Đấy, chỉ dựa trên một cái câu prompt như này. Đó. Và nó sẽ một cách rất là nhanh khi mà các bạn cần tạo ra những hình ảnh nhanh, tiện lợi có thể cho chiến dịch nhỏ của mình này, hoặc đơn giản là các bạn muốn sử dụng hình ảnh một cách nhanh chóng, thì đây là một cách mình thấy nó rất là ok. Hoàn toàn tất cả nó sẽ ở trên con AI agent này và sẽ không cần phải nhiều. Ở đây là mình đã sử dụng cái prompt sẵn rồi nên là mình thấy là nó cũng rất là ok. Còn nhiều khi là các bạn sẽ không cần thiết phải làm điều đấy. Đây là xem cái ảnh của mình này, rất là đẹp đúng không ạ? Thì đây là một cái ảnh dành cho khoa học AI Vibe Coding 101 mà sắp tới mình sẽ triển khai. Nhìn rất là ok, rất là đẹp mắt. Đấy. Đó, mình thấy là cái logo như này là cũng khá ổn đấy chứ. Và cái thời gian để tạo ra một cái hình ảnh như này thì cũng chưa đến, cũng khoảng độ 1 phút thôi. 1 phút là các bạn đã tạo ra một hình ảnh như này rất là nhanh, hơn cái việc mà khi mà các bạn có thể là có thuê một bạn nhân viên gọi là designer. Tất nhiên là không thể so sánh được một designer. Nếu mà chúng ta thuê một designer khoảng độ từ 12 triệu trở lên và 10 triệu trở lên thì tất nhiên là cái chất lượng mình nghĩ rằng là nó vẫn sẽ hơn cái việc các bạn sử dụng AI rất là nhiều. Nhưng mà hiện tại thì nếu mà chúng ta không có quá nhiều công việc để sử dụng designer thì áp dụng AI vào trong cái việc tạo hình ảnh như thế này nó cũng là một cái giúp cho ta tiết kiệm thời gian cũng như là về cái chi phí khá là lớn. Được chưa? Vì một cái ảnh này tạo ra các bạn sẽ chỉ mất khoảng độ 2.500 cho đến 3.000 một lần thôi. Nó rất là tiết kiệm. Và một cái lần mà các bạn hỏi AI như này thì mình nghĩ tổng cộng bao gồm cả ảnh nhá, nó sẽ rơi vào khoảng độ 3.100 đến 3.200 đồng. Nó rất là thấp. Được chưa? Ok, giờ chúng sẽ đến cái phần là hướng dẫn chi tiết cách để có thể tạo được một cái con AI agent kết hợp cả chatbot như này nhá. Ok, thì thật ra chủ yếu ấy, để tạo ra một con chatbot như này thì đầu tiên là các bạn sẽ cần phải có là một cái con bot Telegram. Đấy, để có thể tạo được một con bot Telegram thì các bạn hoàn toàn có thể vào cho mình trong bot Phaser trên này và tạo cho mình một cái con bot mới. Thì mình đã có rất là nhiều những cái video hướng dẫn các bạn làm sao để có thể là kết nối được Telegram với Gắn vào rồi. Các bạn sẽ có thể xem được cái video bên trái này. Đấy, mình đã để sẵn cho các bạn có thể xem được rồi nhá. Ok, tiếp theo là sau khi mà chúng ta đã có thông tin rồi thì chúng ta sẽ tạo ra một cái đường dẫn, một webhook. Đấy, nó là một cái gọi là trigger. Thì trigger ở đây nó sẽ là cái trigger là on app event. Đấy, on app event thì các bạn hoàn toàn có thể search nhá, là cho mình là Telegram. Rồi, các bạn sẽ search Telegram như này và nó sẽ tạo cho mình một cái thông tin như này. Thì mình sẽ lấy thông tin từ là trigger on message. Thì đối với trigger on message rồi, sau đấy là mình sẽ đến một con AI agent. Thì con AI agent này nó sẽ là trưởng phòng và nó sẽ là cái đầu não để quản lý và chỉ định cái công việc. Thì trong đó là mình sẽ dành cho nó một cái câu prompt. Đầu tiên là nó sẽ nhận được cái yêu cầu. Và cái yêu cầu của mình nó sẽ là text ở đây. Đấy, nó sẽ là text ở đây. Rồi, và mình sẽ cho vào trong này.
Đó. Sau khi mà nó nhận được toàn bộ những cái thông tin đấy rồi thì mình sẽ có một cái code prompt. Thì trong cái code prompt này nó sẽ giúp cho con AI agent của mình, cái con trưởng phòng này nó sẽ hiểu được về từng cái nhiệm vụ của từng cái agent. Đấy, như kiểu là email agent này, calendar agent này, contact agent này, create image agent này, Telegram send image này, tất cả tất tần tật những cái tool mà mình gắn ở dưới này. Đấy, mình đều sẽ nói rõ về cái nhiệm vụ công việc của nó. Tiếp theo là mình sẽ có thể là đưa cho nó những cái quy tắc đấy, và đưa cho nó những cái hướng dẫn để làm sao nó có thể là hiểu được cái quy trình mà mình đã hướng tới. Đây, một vài những cái ví dụ này, một vài những cái ví dụ để nó có thể hiểu hơn về cái quy trình làm việc. Đấy. Rồi, và thêm đấy là cái vấn đề là thời gian hiện tại, để nó biết được thời gian hiện tại của mình khi mà mình nhắn ở thời điểm lúc đó là bao nhiêu, được chưa? Sau khi mà con AI agent này nó được kích hoạt rồi, tiếp theo là mình sẽ tạo mới nâng cấp ở gần đây trong cái phiên bản mới nhất của N8N là họ mới nâng cấp thêm cả email thêm cả agent vào trong tool. Nhưng trước đây ấy, thì thường là các bạn sẽ hay sử dụng các cái sub workflow như thế này. Đấy, các bạn sẽ sử dụng cái node sub workflow. Đây, gắn được tool nhá. Đấy, thì nó sẽ call đến những cái sub workflow khác. Đấy, sẽ call những cái sub workflow khác như thế này. Đấy, nhưng bây giờ các bạn hoàn toàn có thể, được chưa? Các bạn hoàn toàn có thể là tạo ra những cái con agent AI agent tool như thế này gắn ở dưới luôn, thì nó sẽ giúp cho chúng ta có thể là dễ dàng xem được những cái thao tác trực tiếp ở trên này luôn. Dễ dàng thao tác được tất cả những cái gọi là thao tác ở trên này luôn, mà mình sẽ không cần phải gọi là mất công để mình có thể là mình mỗi lần mà mình xem, ví dụ như này nhá, là các bạn sẽ cần phải vào view cái sub execution này, và sau khi các bạn view những cái sub execution này xong, đấy, view những cái sub workflow này xong thì các bạn mới có thể nghĩa là khi mà nó hoàn thành xong ấy rồi các bạn mới có thể xem được. Và cái cảm giác khi mà mình phải xem qua xem lại 2 tab như này nó sẽ rất là mất thời gian. Trong khi đấy là các bạn hoàn toàn có thể là gắn thêm cái nốt mới này, cái nốt agent tool này vào đây được, thì nó sẽ đóng vai là một cái con agent luôn ở trong này, và nó sẽ quản lý cho mình toàn bộ những cái tool ở bên dưới rất là chi tiết. Ok, đối với email agent ấy thì mình sẽ nối hết toàn bộ tất cả những cái tool liên quan đến email ở đây, tất cả những cái tool liên quan đến email đây, Gmail đó, nó có tính năng gì, nó có cái gọi là tác vụ gì thì mình sẽ đều để cho nó hết ở đây đó. Và mình sẽ cho nó một cái prompt để nó quản lý được. Đấy, bạn là một cái trợ lý quản lý email, tất cả những cái phải được định dạng và chuyên nghiệp bằng HTML. Rồi nó sẽ lấy cho mình những cái thông tin. Đấy, nó sẽ lấy cho mình toàn bộ những thông tin quản lý email tất cả nhá. Mình vẫn liệt kê ra là mày làm được những cái gì, mày có thể là có những cái công cụ gì để mày làm, và nó sẽ tự tìm và phân tích cho mình cái này là lúc nào để sử dụng thì cái đấy hoàn toàn là AI để sử dụng, được chưa? Cũng như thế, đối với calendar thì nó vẫn sẽ là mình sẽ đưa cho nó thông tin nó là một cái gì, nó là một trợ lý làm việc đấy, nhiệm vụ của nó bao gồm tạo, lấy, xóa những cái sự kiện, thì mình sẽ chỉ đưa cho nó hướng dẫn ban đầu là mình cho nó biết nó là ai, đúng không? Cái công việc của nó phải làm gì và nó có những cái tính năng gì. Đấy, rất là đơn giản thôi, mình nghĩ là nó không phải quá cầu kỳ, tại vì hầu hết ấy là mình chỉ cần đưa đủ thông tin, còn AI nó sẽ làm lại hết cho mình. Tiếp theo là đối với phần contact agent, thì đối với phần contact agent này thì nó sẽ là một cái trợ lý liên hệ, nó sẽ xem tất cả những thông tin cho mình, hoặc là nó sẽ thêm những cái thông tin liên hệ cho mình đó, và nó sẽ đọc cho mình. Ví dụ như ở đây mình có phần thông tin liên hệ này, thì trong này mình chỉ update cho các bạn xem mẫu là khoảng độ 5-6 cái thông tin liên hệ, là 6 thông tin liên hệ như này thôi, được chưa? Thì nó sẽ tự động là khi mà mình, ví dụ như kiểu vừa nãy mình nhắn cho Hào, đúng không ạ, là cái bạn editor của mình, thì trong cái tiền đấy mình nhắn cho Hào ấy là nó sẽ tự động vào đây và nó tìm kiếm thông tin về Hào. Đấy, vào đây tìm kiếm thông tin về Hào và lấy cho mình email. Còn nếu mà nó không có thì nó sẽ hỏi lại mình, đấy, là có thể muốn thêm liên hệ không chẳng hạn, được chưa? Hoặc là ví dụ như bây giờ nhá, là ngoài agent tool đến phần là create image agent, đúng không ạ? Đấy, create image agent thì như ở đây này, cái này thì nó sẽ khác hơn một xíu, tại vì là đây rồi, thì nó sẽ call đến cái sub workflow của mình. Đấy, thì mình sẽ phải tạo ra một cái sub workflow trước đấy. Thì đối với cái sub workflow này ấy, là nó sẽ bao gồm những cái gì, đúng không ạ? Đầu tiên là khi nó call đến cái này của mình thì mình sẽ phải chọn trước thì cái workflow nó là cái sub node tạo ảnh, chúng ta thêm cho nó này, và cho cái phần description là call this tool to create photo. Thì khi mà nó yêu cầu tạo ảnh, chắc chắn là nó sẽ đi truy cập vào cái sub workflow này và nó sẽ tự chuyển đến cái phần này.
Thì ở cái phần này ấy, là các bạn sẽ lấy cho mình, ở đây nó sẽ là một cái query, lúc nào nó cũng sẽ luôn luôn là query, hoặc các bạn có thể đổi cho nó cái thông tin, nhưng mình sẽ để nó là query, được chưa? Nó sẽ gửi cho mình tất cả những cái câu prompt này, và dựa trên cái câu prompt này thì nó sẽ làm gì? Nó sẽ ném cái câu prompt này vào trong cái node create an image. Hiện tại là mình đang sử dụng Jet đây. Jet tạo ảnh thì các bạn sẽ chỉ mất cái chi phí nó rất là rẻ thôi, khoảng độ 2.500 cho đến 3.000 cho một hình ảnh tạo bằng GPT Image 1. Đấy. Nó chỉ khác một chỗ là các bạn sẽ phải thay cái base URL thành api.zscale.io v1 đó. Để có thể trigger vào Zscale thì các bạn có thể hoàn toàn là vào cho mình zscale.virtual.app. Nó sẽ giúp các bạn đăng ký tài khoản của Zscale và thông tin sẽ gửi cho các bạn qua Zalo, được chưa? Rồi thì đầu tiên là các bạn sẽ tạo cho mình qua API, rồi sau khi tạo xong cho mình một cái hình ảnh như thế này, và từ cái hình ảnh như thế thì nó sẽ gửi cho mình qua một cái tài khoản Telegram thứ ba. Lý do mình lại làm cái tác vụ này ấy, tại vì là đôi khi là nếu mà mình gửi thẳng trực tiếp về tài khoản của mình rồi mình báo lại ở trên phần này thì nó sẽ thường sẽ hay bị lỗi, nên là mình gửi cho một cái tài khoản thứ ba này để mình lấy được cái file ID của hình ảnh, và dựa trên cái file ID hình ảnh thì mình sẽ cho vào phần edit field này và thêm vào cái nốt là biến response là câu trả lời, rồi mình sẽ lấy cái file ID này mình cho vào đây, rồi dựa trên cái file ID này, được chưa? Mình sẽ cho nó cái thứ ba này, rồi, và dựa trên cái file ID này thì mình hoàn toàn có thể là nó sẽ trả lại cho cái agent trưởng phòng. Đấy, tại cái agent trưởng phòng, và từ cái agent trưởng phòng thì nó sẽ bắt đầu là nó gửi lại những cái thông tin. Đấy, nó gửi lại cái thông tin như thế này. Rồi, ở đây nó sẽ gửi đầu tiên là hình ảnh này nhá, là nó sẽ qua con bot là bot Telegram send image này, cái tool này. Đấy, nó sẽ gửi cái thông tin. Thì cái thông tin này là nó sẽ lấy dựa trên cái photo, và đây nó sẽ là form AI file gạch dưới ID. Nó sẽ là cái nội dung mà sau khi mà cái con tool, cái con agent create image này nó trả cho mình về, rồi nó sẽ ném lại về trong cái tool Telegram file ID này. Đó, tất cả là sự điều phối của trưởng phòng, được chưa? Ok. Tiếp theo là đến cái phần là TikTok change script đó, đúng không ạ? Chúng ta sẽ sử dụng vẫn tiếp tục là một cái sub workflow đó, và cái description nó sẽ là code this tool to get change script video. Thật ra thì thường phần description này tại sao mình hay sử dụng tiếng Anh, đúng không ạ? Tại vì mình cảm thấy là đối với agent thì khi mà các bạn cho những cái thông tin thì các bạn nên sử dụng tiếng Anh, nó sẽ là cái tốt nhất. Ngoài ra cái tên của nó nhá, thì một là các bạn viết liền, hai là các bạn viết gạch dưới như này này. Nhiều khi mà các bạn để như này nó sẽ không hiểu được cái nhiệm vụ của agent nó là cái gì đâu. Tất nhiên là trong một vài trường hợp vẫn sẽ là ok thôi, nhưng mà nếu các bạn để tiếng Việt ấy là gần như là mình thấy là nó hay bị fail đấy, thật sự. Rồi sẽ cho các bạn xem về cái sub workflow này đó, nó rất là đơn giản thôi, được chưa? Mình sẽ sử dụng, đầu tiên là mình sẽ cho vào phần execution để các bạn dễ xem nhá. Đấy, sau khi mà cho mình cái thông tin như này xong rồi, bây giờ là mình sẽ sử dụng cái node HTTP cũng như là node code này để lấy được cái thông tin. Đây các bạn xem này, lấy được cái thông tin. Đây, nó sẽ gồm cái thông tin này, nó sẽ bao gồm nó chính là cái ID cũng như là cái unique ID. Unique ID này nó sẽ là cái tên của cái kênh, thứ hai là cái ID của cái kênh. Cái lý do mình sử dụng và mình làm như thế này ấy, thật ra ấy là một phần là khi mà mình gọi là khi mà mình gửi tin nhắn nhé, nếu mà ví dụ mình lấy một cái video trên TikTok như này thì không làm gì, đúng không ạ? Còn trong cái trường hợp khi mà các bạn gửi share link qua cái video trên TikTok thì nó sẽ là một cái link t.t, nó nghĩa là nó sẽ là một cái link khác. Thì nếu mà sử dụng cái link đấy mà cào qua cái công cụ thì nó sẽ không thể sử dụng được, nên là mình mới phải áp dụng cái cách này đó. Và tiếp theo là mình sẽ sử dụng một cái công cụ call cái nội dung của video TikTok, đó chính có tên là AP File. Đây, mình sử dụng cái actor là TikTok Video Scraper. Các bạn yên tâm là để sử dụng công cụ này thì là hoàn toàn là miễn phí thôi, tại vì các bạn sẽ được cho là 5 đô một tháng để sử dụng, mà cái tác vụ này sẽ khoảng độ 12,5 đô cho 1.000 video. Làm video nào tính tiền video đấy, thì ví dụ như một cái video này sẽ mất khoảng 0,0125 đô, mà các bạn đã cho miễn phí 5 đô thì một tháng khoảng 300-400 video là thoải mái. Và sau khi các bạn có thể xem qua đây này, rồi các bạn sẽ vào phần on field, nó sẽ có cái phần trong cái phần là video meta. Đấy, nó sẽ lấy cho mình cái nội dung subtitle này này đó, và nó sẽ lấy ở đây trả về đây, rồi mình sẽ cào cái link subtitle xuống, cào xuống cái nội dung của subtitle, rồi sẽ vào cái phần là lấy được cái data trên cái subtitle ở đây này. Thì ở đây subtitle nhìn đang hơi rối, tại vì nó có bao gồm là thời gian cũng như web VTT, thì mình có ném qua cho AI agent để xử lý dữ liệu. Đấy, xử lý dữ liệu ở đây, được chưa?
Đó, thì đây hoàn toàn dữ liệu nó đã chuyển sang như này rồi. Nhưng mà trong trường hợp ấy là một vài những cái video mình sử dụng tiếng Anh chẳng hạn, đúng không ạ, thì chắc chắn là mình sẽ phải cho nó là dịch nội dung sang tiếng Việt, chỉ trả lời nội dung được dịch, không thêm thông tin nào khác. Đấy, để cho mình có nội dung hoàn chỉnh như thế này. Rồi, sau khi cho mình nội dung hoàn chỉnh như này rồi thì mình sẽ cho nó vào phần edit field, nó gửi về cho mình cái response, thông tin về cái transcript của video. Và cái con trợ lý và cái con trưởng phòng này nó sẽ lấy thông tin phản hồi lại cho sếp làm mình. Đấy, rất là ok, đúng không ạ? Phần tóm tắt YouTube nó cũng tương tự như thế. Đấy, tương tự như thế, nhưng mà khác một xíu là như trước đây ấy, là mình hay sử dụng cái nốt là nốt YouTube transcript. Đây, xem mình hay sử dụng cái nốt là YouTube transcript, nhưng bây giờ là đây, các bạn search ở trên này nó vẫn có mà. Đây, YouTube transcript rất là nhiều những cái nốt khác nhau, thì các bạn có thể sử dụng những cái công cụ này. Nhưng mình thấy là nhiều khi sử dụng YouTube transcript nó hay bị lỗi, nên là mình sử dụng một cái công cụ thứ ba để là call được cái API, lấy được cái transcript của một cái video YouTube. Rồi sau khi lấy được transcript xong thì mình sẽ ném vào cái con basic LLM này. Lý do mình cho vào trong AI ấy, hoàn toàn nhé, là các bạn có thể gửi nguyên được cái dòng này, nhưng đôi khi có những cái video nó lên tới khoảng được 1 tiếng, cái nội dung transcript nó rất là dài, đúng không ạ? Và mình khi mà mình muốn xem video YouTube ấy, mình cũng chỉ muốn gọi là học hỏi và mình muốn xem qua nội dung của video thôi. Nếu mà nó hay thì mình sẽ bắt đầu là mình xem trực tiếp. Đấy, còn nếu mà nó không hay thì mình sẽ bỏ qua luôn. Chứ nếu mà ví dụ các bạn ném thẳng nguyên một cái đoạn dài rằng rặc mà các bạn ném gửi qua Telegram bot, một là nó sẽ bị lỗi không gửi được, hoặc là nếu có gửi được thì nó sẽ phải chia nhiều cái text rời rạc. Rồi lúc đấy các bạn xem qua thì nhiều khi mình cũng lười, mình có khi mình chả xem đâu. Đó. Rồi sau khi nó gửi cho mình cái đoạn tóm tắt khoảng độ 400 từ thì nó sẽ lại gửi lại cho cái trưởng phòng sẽ lại gửi lại cho sếp là mình. Được chưa? Rồi tiếp theo là đến một vài những cái tool khác như kiểu là tool calculator chẳng hạn. Thì đối với cái tool calculator này thì nó sẽ là giúp cho mình là có thể tính toán thôi. Các bạn sẽ có thể đặt một vài những câu hỏi, ví dụ như kiểu là 100 cộng 1 bằng bao nhiêu. Đấy, mình tên phần test workflow nhá. Thì sau khi mà mình test workflow này, đấy, nó có sử dụng tool này, nó trưởng phòng xét duyệt này và gửi phản hồi về cho mình. Thì cái này thì mình nghĩ là gần như các bạn đang sử dụng lắm rồi, các bạn biết cách sử dụng rồi, mình sẽ không nói lại. Còn như kiểu Tively, nếu các bạn cũng đã xem rất là nhiều video của mình thì mình cũng có nói về công cụ rất là nhiều. Nó sẽ là một cái công cụ giúp các bạn có thể là cào được cái dữ liệu và tìm kiếm dữ liệu online luôn. Ví dụ các bạn muốn tìm kiếm dữ liệu ở trên Google hoặc là thông tin nào đấy, nó sẽ lấy cho các bạn thông tin. Ví dụ bây giờ như kiểu là MCBI chẳng hạn, là ai, nó có ra không nhá, send request đây. Thì các bạn hoàn toàn để sử dụng giao diện trực quan trên này luôn. Đây, nó ra cho mình URL này, Facebook này, YouTube này, khá là nhiều nhá. Nó search được cho mình rất là nhiều thông tin này. Đấy, mình chỉ search là MCBI là ai, nó gửi cho mình được thêm là về cái website của mình này, về Facebook, cái page của mình này, về YouTube của mình luôn này, thậm chí là về TikTok của mình luôn, rất là nhiều thông tin. Hoặc các bạn có thể hoàn toàn lấy được những cái thông tin từ website, từ những cái bài báo, những cái bài viết chẳng hạn, hoặc crawl những cái thông tin hoàn toàn có thể sử dụng Tively. Và nó sẽ cho các bạn sử dụng là 1.000 credit một tháng. Nói chung là dùng cũng tẹt ga luôn, 1.000 lần tìm kiếm cơ mà. Được chưa? Ví dụ bây giờ như kiểu là mình muốn bây giờ xem nào, hỏi về khóa học đi, đúng không ạ? Hỏi về khóa học của mình, khóa học N8N Automation 101. Đấy, đây là khóa học về Automation, đúng không ạ, của mình về N8N. Rồi bây giờ sẽ nhận thông tin nhé, các bạn đợi một xíu. Cái thì chắc sẽ hơi lâu một chút đấy, hoặc là ấn stop đây, save đây, reload lại. Nhiều khi là mình test nhiều ấy, là ở đây nó bật lên thì nó không sao, nhưng mà cái kiểu này nó hay bị lỗi. Rồi ok, nó vẫn chưa có thông tin đúng không, thì mình sẽ gửi lại nha. Rồi đó, nó sẽ sử dụng Tively này, được chưa? Rồi chuẩn bị gửi lại cho mình này. Đây nó gửi 2 tầm. Ok, đợi một xíu, trường phòng đang làm việc này. Rồi đấy, con N8N này, chương trình nhập môn giúp bạn làm quen. Đây nó gửi 2 lần, tại vì vừa đấy mình có ấy 2 lần mà, nó sẽ send 2 lần cho mình. Rồi ok, nó sẽ gửi cho mình những cái thông tin như này. 2 cái thông tin thì mình thấy là nó cũng khá là khớp nhau. Đấy. Và nhận xét là thông tin này đúng nhá, rất là đúng luôn, được chưa? Rất là đúng luôn. Đấy, và mình set up thì đối với Tively thì mình sẽ lấy cái API, để lấy được cái API của Tively thì các bạn cứ vào cái phần là API ground này, đúng không ạ? Các bạn sẽ nhập vào đây, ví dụ là sẽ có phần shell nhá, các bạn copy cho mình nguyên cái này này, copy cho mình nguyên cái phần này, xong rồi các bạn sẽ vào trong cái
Này, ở đây thì nó sẽ không có phần import, thì các bạn sẽ thay cho mình cái URL này thành cái URL đây. Cái phần h này là sẽ là phần header, nó sẽ là content type này, application JSON này, phần authorization này, bearer kết hợp với cả cái API key ở đây. Đấy, ở cái phần overview này, copy xong rồi gắn vào là được, rất là dễ sử dụng thôi, nó có hướng dẫn ở đây hết rồi. Query thì các bạn sẽ nhập trong cái phần body, query các bạn sẽ nhập trong cái phần body như là ở đây. Trong phần body này của mình thì mình sẽ có thêm những cái tùy chọn như là search deep này, include answer này, topic này, include row content này, mark result này. Thì ở trong này nó cũng sẽ có những cái chọn này, nó chọn phần là additional field, thì nó là những cái mà mình vừa điền vừa nãy. Đấy, khi bạn thấy này, khi mình thêm nó sẽ có đây mark result này, chọn date này, các bạn có thể chọn được date luôn cơ. Nghe từ ngày bao nhiêu đến ngày bao nhiêu là mình có thể hoàn toàn lựa chọn được. Rồi, đấy. Rất là nhiều tính năng, có thể là thêm hình ảnh. Ví dụ như này các bạn copy của các bạn đây, copy nguyên phần này này. Thì nó chính là cái phần body. Nó chính là cái phần body. Được chưa? Phần query này thì mình sẽ để cho nó là search term. Và trong phần search term này thì mình sẽ đặt cho nó một cái placeholder definition. Thì phần search term này nó sẽ là những cái mà người dùng yêu cầu để tìm kiếm ở trên mạng. Được chưa? Để tìm kiếm ở trên mạng. Mình để tiếng Anh nhé, tại vì tiếng Việt các bạn biết mà, nó hay bị lỗi, mình để tiếng Anh cho nó dễ hiểu. Rồi, nó sẽ tìm kiếm cho mình thông tin và nó sẽ trả về cho mình kết quả. Và tất nhiên là từ kết quả này thì gửi về trường phòng cũng sẽ giúp cho các bạn gọi là xử lý mọi thứ. Còn đối với phần Telegram như thế này thì nó sẽ phục vụ cho cái việc mà tạo ảnh bằng cái node, cái sub workflow create AI agent rồi. Thì ở đây mình sử dụng cái node là node from AI này. Đấy, from AI thì cái này nó sẽ AI sẽ tự tìm kiếm thông tin, tự tìm kiếm cái file ID cho mình. Và tất cả những cái nội dung ở đây này nó cũng sẽ đều là from AI hết. Đấy, from AI limit này, how many emails the user want, nghĩa là nó sẽ sử dụng AI để có thể là tìm kiếm cho mình được cái nội dung và cái yêu cầu đó là gì. Hoàn toàn là mình sẽ không phải xử lý những cái nội dung hay yêu cầu gì cả. Đó. Tất cả sẽ đều sử dụng AI hết. Mình sẽ không phải động tay vào một cái yêu cầu nào cả. Mình chỉ cần đưa cho nó biết được là cái nhiệm vụ của mày là gì và mày sẽ phải làm những cái gì. Đấy, thế thôi. Tất cả những cái thông tin liên quan đến workflow vừa rồi thì mình đều để hết ở trong một cái cộng đồng có tên là AI Automation Club Plus này. Thì trong cộng đồng này các bạn sẽ được giao lưu với rất là nhiều những anh em nào đang làm về AI, đúng không ạ? Đây là một cộng đồng dành cho bạn yêu thích về AI này, về workflow automation, về automation, hoặc các bạn đang muốn kiếm tiền làm MMO, làm affiliate marketing AI thì đây nó là một cộng đồng dành cho bạn. Trong cộng đồng này thì ngoài những cái việc thông tin liên quan đến những cái workflow mình đã làm trong quá khứ, hiện tại hay thậm chí tương lai thì mình đều sẽ cập nhật ở trong cái cộng đồng này. Hơn nữa trong cộng đồng này cũng sẽ có vô vàn những cái khóa học mà các bạn có thể xem qua và tìm hiểu về những khóa học đó. Mình đã đúc kết từ những cái trải nghiệm, kinh nghiệm mà mình đã sử dụng và áp dụng AI vào trong công việc của mình. Hơn nữa là đây sẽ là một cộng đồng giúp các bạn có thể giao lưu với nhau, với những người bạn đang tìm hiểu về AI, đang làm về AI ở trên cộng đồng này. Và tất cả những cái workflow về 8N ấy, thì mình được cập nhật trong khóa học và trong cái phần tài nguyên và template này. Toàn bộ những workflow mà mình sẽ đã và đang làm đều sẽ được cập nhật trong này. Ok, rất là mong chờ các đồng nghiệp sẽ có mặt ở trong cộng đồng AI Automation Club Plus nhá. Tổng kết lại thì đây nó là một cái hệ thống sẽ giúp cho các bạn phục vụ cho cái công việc cũng như là cái đời sống của mình, nó tiết kiệm được khá những thời gian đấy. Ngoài ra thì mình nghĩ là 2025 rồi, bây giờ là lúc chúng ta tìm hiểu hơn nhiều về AI và làm sao để có thể tạo được những con AI agent cơ và chatbot như này. Nó sẽ hỗ trợ cho công việc cuộc sống của chúng ta rất là nhiều. Và toàn bộ tất cả những cái thông tin, những cái đường link thì mình sẽ để bên dưới phần mô tả và phần bình luận để các bạn có thể dễ dàng tìm hiểu nhá. Ok, nếu các bạn thấy hay thì đừng quên cho mình một like và một subscribe.